Mỗi buổi sáng là một cơ hội mới để chúng ta khởi đầu lại và thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc sống. Nhưng liệu bạn có biết rằng chỉ với 10 câu thần chú đơn giản, bạn có thể biến mỗi sáng thành một khởi đầu đầy năng lượng tích cực? Trong nhịp sống hối hả hiện đại, nhiều người thường quên mất sức mạnh của suy nghĩ và lời nói. Hãy để Phật Pháp dẫn dắt bạn khám phá cách mà những câu thần chú này có thể thay đổi tư duy, giúp bạn thu hút hạnh phúc, thành công và bình yên trong tâm hồn. Các bài học từ Phật giáo không chỉ là lý thuyết suông, chúng thực sự mang lại những giá trị thiết thực trong cuộc sống hàng ngày. Khi bạn áp dụng những câu thần chú này vào buổi sáng, bạn sẽ cảm nhận được sự chuyển biến mạnh mẽ trong tâm trí và cả trong những mối quan hệ xung quanh. Những câu nói tưởng chừng như đơn giản này chính là chìa khóa mở ra cánh cửa của sự thịnh vượng và an lạc. Hãy xem đến cuối video để khám phá 10 câu thần chú giúp bạn hấp dẫn mọi điều tốt đẹp trong cuộc sống. Những câu thần chú này không chỉ giúp bạn phát triển bản thân mà còn giúp bạn tránh khỏi những rắc rối không đáng có. Cuộc sống sẽ trở nên tươi đẹp hơn, nhẹ nhàng hơn và đầy cảm hứng hơn. Nếu bạn cảm thấy những bài học này hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận và nhấn like cho video. Câu thứ nhất, tôi xứng đáng nhận mọi điều tốt đẹp. Câu chuyện về lòng tin và giá trị bản thân không phải là mới mẻ, nhưng ít ai nhận ra tầm quan trọng sâu sắc của điều này. Từ lâu, chúng ta đã hình thành những suy nghĩ tiêu cực về bản thân, rằng mình chưa đủ tốt, chưa đủ giỏi, hoặc không xứng đáng với những điều tốt đẹp. Trong giáo lý Phật giáo, việc tin tưởng vào giá trị bản thân không chỉ là một yếu tố tinh thần, mà còn là một nguồn năng lượng tích cực mạnh mẽ. Khi bạn biết trân quý bản thân, bạn đã bắt đầu tự tạo ra một nguồn năng lượng để thu hút những điều tốt đẹp đến với mình. Lòng tin vào giá trị bản thân chính là gốc rễ của sự tự tin. Một người không tự tin sẽ khó mà tiến xa, khó mà thành công bởi họ tự giới hạn mình trong những suy nghĩ tiêu cực. Bằng cách mở rộng trái tim và nhìn nhận bản thân với sự yêu thương, trân trọng, bạn sẽ nhận ra rằng không phải mình đang cầu xin sự giúp đỡ từ người khác, mà mình xứng đáng với mọi điều tốt đẹp trong cuộc sống này. Đó chính là sự tự tin tự thân, một năng lượng vô cùng mạnh mẽ, giúp bạn tiếp tục tiến về phía trước. Ngoài ra, khi bạn trân trọng bản thân, bạn sẽ bắt đầu tự hỏi liệu mình có thể trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình không? Câu hỏi này sẽ mở ra một hành trình mới, giúp bạn khai phá tiềm năng và tận hưởng niềm vui sống. Câu thứ hai, tôi có thể đạt được mọi mục tiêu. Khi nói đến mục tiêu, nhiều người thường cảm thấy e ngại vì lo sợ thất bại. Chúng ta dễ dàng nghĩ rằng mình không đủ khả năng, rằng mình sinh ra không phải để đạt được điều gì lớn lao. Trong Phật giáo, những rào cản này được xem là những mê chướng, tức là những điều cản trở, che lấp sự sáng suốt của trí tuệ. Chỉ cần vượt qua chúng, bạn sẽ thấy rõ rằng mọi mục tiêu đều có thể đạt được, miễn là bạn dám thử và quyết tâm theo đuổi. Có một câu chuyện rất thú vị về Đức Phật Thích Ca khi Ngài còn là một hoàng tử. Dù có tất cả những thứ mà nhiều người mơ ước, Ngài vẫn quyết định từ bỏ tất cả để theo đuổi con đường giác ngộ. Ngài không ngại khó khăn, không sợ mất đi những điều quý giá của một vị hoàng tử. Chính điều này đã giúp Ngài đạt đến sự giác ngộ tối thượng. Chúng ta cũng vậy, khi đối diện với những thử thách, đừng ngại mà hãy nhớ rằng nếu mình quyết tâm, mình sẽ có thể đạt được mọi mục tiêu đã đề ra. Việc đặt mục tiêu trong cuộc sống không phải là để chứng minh với ai khác, mà là cách để bạn khám phá khả năng thật sự của mình. Hãy nghĩ về mục tiêu là những đỉnh cao mà bạn muốn chinh phục, những điều sẽ mang đến niềm vui, sự tự hào và cả cảm giác hoàn thiện. Và trong hành trình này, hãy luôn nhớ rằng bạn không đi một mình, luôn có những người sẵn sàng giúp đỡ, cổ vũ bạn. Hãy dừng lại và comment về một mục tiêu lớn nhất mà bạn muốn đạt được, và đừng quên nhấn like nếu bạn thấy nội dung này hữu ích cho hành trình của mình. Tôi có thể đạt được mọi mục tiêu. Khi nói đến mục tiêu, nhiều người thường cảm thấy e ngại vì lo sợ thất bại. Chúng ta dễ dàng nghĩ rằng mình không đủ khả năng, rằng mình sinh ra không phải để đạt được điều gì lớn lao. Trong Phật giáo, những rào cản này được xem là những mê chướng, tức là những điều cản trở, che lấp sự sáng suốt của trí tuệ. Chỉ cần vượt qua chúng, bạn sẽ thấy rõ rằng mọi mục tiêu đều có thể đạt được, miễn là bạn dám thử và quyết tâm theo đuổi.
có một câu chuyện rất thú vị về Đức Phật Thích Ca khi Ngài còn là một hoàng tử. Dù có tất cả những thứ mà nhiều người mơ ước, Ngài vẫn quyết định từ bỏ tất cả để theo đuổi con đường giác ngộ. Ngài không ngại khó khăn, không sợ mất đi những điều quý giá của một vị hoàng tử. Chính điều này đã giúp Ngài đạt đến sự giác ngộ tối thượng. Chúng ta cũng vậy, khi đối diện với những thử thách, đừng ngại mà hãy nhớ rằng nếu mình quyết tâm, mình sẽ có thể đạt được mọi mục tiêu đã đề ra. Việc đặt mục tiêu trong cuộc sống không phải là để chứng minh với ai khác, mà là cách để bạn khám phá khả năng thật sự của mình. Hãy nghĩ về mục tiêu là những đỉnh cao mà bạn muốn chinh phục, những điều sẽ mang đến niềm vui, sự tự hào và cả cảm giác hoàn thiện. Và trong hành trình này, hãy luôn nhớ rằng bạn không đi một mình, luôn có những người sẵn sàng giúp đỡ, cổ vũ bạn. Hãy dừng lại và comment về một mục tiêu lớn nhất mà bạn muốn đạt được, và đừng quên nhấn like nếu bạn thấy nội dung này hữu ích cho hành trình của mình. Câu thứ 3, tôi đang thu hút sự thịnh vượng và phong phú. Trong cuộc sống hiện đại, nhiều người coi sự thịnh vượng là thước đo thành công, và điều đó không sai. Tuy nhiên, sự thịnh vượng không chỉ đến từ của cải vật chất mà còn bao gồm cả tinh thần, sức khỏe và mối quan hệ tốt đẹp. Phật giáo khuyến khích chúng ta thực hành lòng biết ơn và học cách hài lòng với những gì mình đang có. Khi bạn biết trân trọng những điều nhỏ bé trong cuộc sống, bạn sẽ nhận lại được nhiều hơn, vì lòng biết ơn là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa của sự phong phú. Có một câu chuyện nhỏ về một vị thiền sư sống giản dị trong một ngôi làng. Ông chẳng có tài sản gì ngoài một căn nhà đơn sơ và chiếc chén trà mộc mạc. Nhưng mỗi ngày, ông đều thực hành lòng biết ơn cho tất cả những gì mình có, cho những món quà nhỏ từ thiên nhiên như ánh nắng, cơn gió mát, tiếng chim hót. Dần dần, những người trong làng bị ấn tượng bởi thái độ sống của ông và thường mang tặng ông những món quà, giúp đỡ ông trong công việc hàng ngày. Ông không cần của cải, nhưng đã thu hút được tình yêu thương và sự trân trọng từ những người xung quanh. Bài học từ câu chuyện này là khi ta sống với lòng biết ơn, ta sẽ thu hút những điều tích cực và những người tích cực vào cuộc sống của mình. Đôi khi, sự thịnh vượng không nhất thiết là có thật nhiều của cải vật chất, mà là có một tâm hồn phong phú, một tinh thần tràn đầy tình yêu và sự đồng cảm. Câu thứ 4, tôi xứng đáng với hạnh phúc và thành công. Nhiều người luôn nghĩ rằng hạnh phúc là điều gì đó phải đạt được, một đích đến xa vời. Tuy nhiên, trong Phật giáo, hạnh phúc thật sự không đến từ bên ngoài, mà bắt nguồn từ bên trong, từ cách ta đối xử với bản thân và với những người xung quanh. Khi bạn yêu thương bản thân, biết chấp nhận mọi thứ thuộc về mình, bạn sẽ dễ dàng sống hạnh phúc và tìm thấy sự cân bằng trong cuộc sống. Một câu chuyện về Đức Phật kể rằng khi một người hỏi Ngài về hạnh phúc, Ngài chỉ mỉm cười và nói, hạnh phúc đến từ sự an yên bên trong. Người kia không hiểu và tiếp tục tìm kiếm hạnh phúc ở bên ngoài, chạy theo danh vọng, tiền bạc và quyền lực. Nhưng cuối cùng, người đó vẫn cảm thấy trống rỗng. Đến khi hiểu ra rằng hạnh phúc thật sự đến từ việc chấp nhận và hài lòng với bản thân, người đó mới thấy sự bình an trong tâm hồn. Việc sống hạnh phúc là một quá trình, là một hành trình tìm kiếm và xây dựng từ bên trong. Không phải bằng cách đạt được mọi thứ, mà là học cách hài lòng và yêu thương bản thân, dù có lúc yếu đuối hay sai lầm. Khi bạn biết chấp nhận mình, bạn sẽ không còn cần phải chứng minh điều gì với ai. Bạn sẽ sống tự do, bình yên và hấp dẫn mọi điều tốt đẹp đến với mình. Câu thứ 5, tôi biết ơn những gì có và những gì sắp tới. Lòng biết ơn là một trong những phẩm chất quan trọng nhất để có được cuộc sống trọn vẹn và ý nghĩa. Trong Phật giáo, lòng biết ơn không chỉ là cảm ơn vì những điều to lớn, mà còn là cảm giác trân trọng với những điều nhỏ bé, giản dị trong cuộc sống. Khi ta biết ơn, ta sẽ không còn cảm giác thiếu thốn, không còn lo lắng về những gì mình chưa có, mà thay vào đó là cảm giác đầy đủ và phong phú. Câu chuyện về vị thiền sư già thường hay kể lại cho đệ tử nghe về một ngày nọ, khi ông đang ngồi thiền và một cơn mưa lớn đến. Ông cảm thấy biết ơn vì mái nhà nhỏ vẫn che chắn cho mình, không bị dột, và ông cũng biết ơn cơn mưa đã làm mát lành không khí xung quanh. Những đệ tử hỏi tại sao ông lại biết ơn những điều bình thường như vậy. Ông cười và nói, khi ta biết ơn những điều nhỏ, ta sẽ thấy cuộc sống luôn trọn vẹn, không bao giờ thiếu thốn. Lòng biết ơn giúp ta không ngừng phát triển và mở rộng tâm hồn.
tạo ra những kết nối tích cực với mọi người xung quanh và với thế giới tự nhiên. Cuộc sống sẽ mang lại cho ta những điều tốt đẹp nhất khi ta biết trân quý từng khoảnh khắc, từng sự việc trong hiện tại. Câu thứ 6, tôi tha thứ và buông bỏ. Tha thứ và buông bỏ là những bài học quý giá từ Phật giáo giúp chúng ta sống an yên và không vướng bận bởi những cảm xúc tiêu cực. Trong cuộc sống, có những lúc ta cảm thấy khó chịu, giận dữ khi bị đối xử không công bằng. Nhưng thay vì giữ lại những cảm xúc đó, Phật giáo dạy ta biết cách tha thứ và buông bỏ. Một câu chuyện nổi tiếng kể rằng một người bị lừa đảo và mất đi toàn bộ tài sản. Người ấy rất giận dữ và không ngừng oán trách kẻ lừa đảo kia, ngày đêm chìm trong cảm giác căm ghét. Nhưng sau một thời gian, người đó nhận ra rằng sự căm ghét này chỉ làm mình thêm khổ đau, không thể lấy lại tài sản đã mất và cũng chẳng thể thay đổi những gì đã xảy ra. Cuối cùng, người ấy quyết định tha thứ và buông bỏ. Ngay khi đó, tâm hồn người ấy như được giải thoát khỏi gánh nặng, cảm thấy nhẹ nhõm và bình an hơn bao giờ hết. Tha thứ không phải là hành động dễ dàng, nhưng nó mang lại sức mạnh giúp chúng ta bước qua những tổn thương và tránh xa sự oán hận. Tha thứ cũng không có nghĩa là quên đi mọi việc hay chấp nhận hành động sai trái, mà là cách để chúng ta chấm dứt vòng luẩn quẩn của giận dữ. Khi biết buông bỏ, bạn sẽ không còn bị những tổn thương trong quá khứ chi phối và có thể tập trung vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống hiện tại. Việc buông bỏ giúp bạn tránh xa rắc rối và đau khổ không cần thiết, sống tự do và thoải mái hơn. Câu thứ 7, tôi hướng tới sự bình yên trong tâm hồn. Một tâm hồn bình yên là điều mà bất kỳ ai cũng khao khát, nhưng không phải ai cũng biết cách đạt được. Trong giáo lý Phật giáo, sự bình yên không nằm ở việc loại bỏ hoàn toàn khó khăn, mà là cách chúng ta đối mặt với chúng. Đôi khi, cuộc sống có thể đem đến những thử thách, những biến cố không mong muốn, nhưng cách bạn ứng xử trước những khó khăn này mới thực sự tạo ra sự bình yên. Có một câu chuyện ngụ ngôn trong Phật giáo về một người đàn ông sống trong ngôi làng nghèo. Dù cuộc sống đầy rẫy những thiếu thốn, người đàn ông ấy luôn giữ được nụ cười trên môi và tâm hồn an yên. Khi có người hỏi ông về bí quyết, ông nói rằng bí quyết không phải là có thật nhiều của cải, mà là biết đủ, biết hài lòng với những gì mình có và không ngừng lan tỏa tình thương tới mọi người xung quanh. Với ông, một trái tim tràn đầy tình yêu thương là nguồn gốc của sự bình yên. Chúng ta có thể học hỏi từ câu chuyện này rằng không quan trọng bạn có gì, mà quan trọng là cách bạn nhìn nhận và đối mặt với cuộc sống. Khi bạn chấp nhận mọi thứ một cách tự nhiên, không oán trách, không ganh đua, không nuôi dưỡng lòng tham lam, bạn sẽ cảm nhận được sự an yên từ bên trong. Đây cũng là giá trị sâu sắc của Phật giáo giúp chúng ta hiểu rằng cuộc sống trở nên tốt đẹp không phải nhờ những điều bên ngoài, mà nhờ sự bình yên trong chính tâm hồn mình. Câu thứ 8, tôi sống trong hiện tại và không bám víu quá khứ. Quá khứ luôn là một phần của cuộc sống, nhưng việc bám víu vào những ký ức cũ có thể làm ta lạc mất hiện tại. Phật giáo dạy rằng, sống trong hiện tại là con đường dẫn đến hạnh phúc và bình yên. Khi ta tập trung vào từng khoảnh khắc hiện tại, ta không chỉ cảm nhận cuộc sống một cách trọn vẹn mà còn tránh được những phiền muộn, lo âu không cần thiết. Câu chuyện về một nhà sư già từng trải qua nhiều sóng gió trong cuộc sống là minh chứng cho bài học này. Một ngày nọ, ông gặp một người bạn cũ đang chịu khổ đau vì những sai lầm trong quá khứ. Nhà sư khuyên người bạn hãy buông bỏ những ký ức đau buồn đó và thay vào đó là chú tâm vào những gì đang diễn ra trong cuộc sống hiện tại. Người bạn dần dần hiểu ra rằng, khi tâm trí cứ mãi đắm chìm trong quá khứ, ta sẽ không bao giờ thực sự sống. Hãy thử mỗi ngày dành chút thời gian để ngồi xuống, hít thở sâu và cảm nhận mọi thứ xung quanh mình. Khi bạn tập trung vào hơi thở, từng dòng suy nghĩ của bạn sẽ lắng đọng và những phiền muộn về quá khứ hay lo lắng về tương lai cũng sẽ tan biến. Khi sống trong hiện tại, bạn sẽ nhận ra những điều đẹp đẽ xung quanh mình và tạo nên một cuộc sống đầy ý nghĩa. Câu thứ 9, tôi trân trọng từng mối quan hệ trong cuộc sống. Mỗi mối quan hệ trong cuộc sống là một duyên lành. Phật giáo nhắc nhở chúng ta rằng, mọi người xuất hiện trong cuộc sống đều có lý do riêng, có thể là để học hỏi hoặc là để trưởng thành hơn. Khi bạn biết trân trọng và chăm sóc cho các mối quan hệ, bạn sẽ cảm nhận được sự ấm áp và yêu thương từ những người xung quanh. Có một câu chuyện ngắn về một thiền sư và đệ tử của ông. Vị thiền sư sống đơn giản và hiếm khi tiếp xúc với người ngoài.
nhưng mỗi lần gặp ai, ông đều nở một nụ cười và chào hỏi. Khi được hỏi tại sao ông lại luôn thân thiện với tất cả mọi người, vị thiền sư đáp rằng, mỗi người đều là một duyên lành trong cuộc đời ta. Dù họ mang đến niềm vui hay nỗi buồn, tất cả đều là bài học quý giá. Câu nói ấy như một lời nhắc nhở rằng, đừng bao giờ coi nhẹ hay bỏ qua những mối quan hệ trong cuộc sống, vì mỗi người đều góp phần làm nên hành trình của bạn. Việc biết trân trọng và đối xử tốt với mọi người sẽ không chỉ mang lại sự bình yên cho bạn, mà còn tạo ra một môi trường sống ấm áp, tràn đầy tình thương và sự hòa hợp. Đây cũng là nền tảng để bạn tạo dựng các mối quan hệ lâu dài, bền vững. Câu thứ 10, tôi biết cách chăm sóc cho bản thân và không ngừng hoàn thiện mình. Chăm sóc bản thân không chỉ là chăm sóc về mặt thể chất mà còn về mặt tinh thần. Đôi khi, chúng ta mãi chạy theo công việc, danh vọng, thành tựu mà quên mất rằng bản thân cũng cần được nghỉ ngơi, cần được yêu thương và chăm sóc. Trong Phật giáo, chăm sóc bản thân cũng là cách để giữ gìn sự cân bằng và tạo nên hạnh phúc. Một câu chuyện về Đức Phật khi Ngài đi khất thực qua một ngôi làng nhỏ. Người dân trong làng mời Ngài ngồi lại và dùng bữa cùng họ. Một đệ tử thắc mắc, hỏi rằng tại sao Ngài không dành thời gian để thiền định mà lại chấp nhận lời mời ấy. Đức Phật chỉ mỉm cười và nói rằng việc ăn uống, nghỉ ngơi là điều cần thiết để chăm sóc cơ thể, để có sức khỏe mà tiếp tục hành trình giác ngộ. Đây là bài học sâu sắc rằng, dù bạn có đam mê đến đâu, hãy nhớ dành thời gian để lắng nghe cơ thể, chăm sóc tinh thần và không ngừng hoàn thiện bản thân. Khi bạn biết tự yêu thương và chăm sóc cho mình, bạn sẽ luôn giữ được năng lượng tích cực, đồng thời lan tỏa sự vui vẻ, yêu đời đến những người xung quanh. Việc hoàn thiện bản thân mỗi ngày không phải là để đạt đến sự hoàn hảo, mà là để sống một cuộc đời ý nghĩa, trọn vẹn từng khoảnh khắc. Những bài học Phật giáo không phải là điều gì xa lạ hay quá đỗi phức tạp, đôi khi chỉ là những điều nhỏ bé, giản dị trong cuộc sống nhưng mang lại những giá trị tinh thần to lớn. Qua mỗi câu chuyện, mỗi bài học, bạn có thể thấy rằng việc sống trọn vẹn, biết buông bỏ, hướng tới sự bình yên là những điều mà ai cũng có thể làm được. Cuộc sống này là một hành trình dài với nhiều niềm vui và cả thử thách. Nhưng khi bạn biết nhìn nhận cuộc sống qua lăng kính của lòng biết ơn, sự tha thứ và trân trọng từng khoảnh khắc, bạn sẽ cảm nhận được hạnh phúc từ bên trong, thu hút những điều tốt đẹp và tránh được những rắc rối không cần thiết. Nếu bạn cảm thấy những bài học này mang lại cho mình điều gì đó ý nghĩa, hãy chia sẻ cảm nhận của bạn trong phần bình luận và đừng quên nhấn like video này để giúp lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến với nhiều người hơn.